Rồi ok, vâng chưa đó. Rồi ok, vâng xin chào tất cả các bạn, mình là Long. Và trong clip này thì mình sẽ làm về AWM Gold, Python Gold và nhanh độc Gold nhá. Không một set Gold luôn đấy, quá là mạnh, có cả lựu đạn vàng luôn này, đúng là full set Gold rồi. Hôm nay mình chơi chế độ zombie nhá, láo à, cận chiến luôn đến giờ. Hôm nay mình chơi quyết định đi cận chiến đấy nhá, chứ không nhân nhượng gì đâu. Đây rồi, một thằng đấy các bạn thấy không, mình đã bảo đi cận chiến là mình cho chúng nó zombie nó no đòn luôn. Chế độ zombie rất là yếu. Đây đây, đấy hai cận chiến rồi, ngon luôn nhá, hết trận luôn, phì vãi. Rồi ngày quay 456 clip này, bình luận khá là cổ các bạn. Mình toàn quay trước clip phải up lên thôi, chứ không để quay ấy. Tung quả mìn mù đây nào, quả lựu đạn nào. Đủ mày, đủ mày. Đâu rồi, nháy rồi, lại nháy rồi. Ui bị cận chiến rồi, đậu phộng cứ mất hàng rồi. Thằng này nguy hiểm thật đấy. Láo à em, bao nhiêu cận chiến rồi, 3 cận chiến rồi nhá, rất là phê luôn chế độ zombie. Rất thích chơi chế độ này mà đi cận chiến nhá. Đây nhấp nháy kìa, vãi thằng ngu người. Qua đây chết luôn, còn gì nữa. Python Gold đấy em ạ. Em không biết set Gold này nó rất là nguy hiểm mà. Chết luôn. Top này, qua đây làm top kia, xuống cận chiến luôn. Xoắn xít làm gì đâu, cận chiến luôn đấy các bạn thấy không, quá ghê gớm, kinh khủng. Mình quyết định chơi chế độ zombie cận chiến hay đấy, còn bá đạo hơn cả chú quỷ cơ. Nó đi cận chiến thoải mái đấy. 5 kill. Á đồ mày, bot quốc gia, đúng rồi, xuống đấy bắt nó đi em. Yeah, đúng rồi, bắt nó đây. Ôi hết đạn rồi à, 15 viên hết đạn này. Một phát, 2 phát, ui chết luôn à, mạnh hết. Bắn thằng này 2 viên và xuống cận chiến. Ui rồi, mấy thằng này yếu gì lý thế nhỉ, bắn 2 viên chết đến này. Đây nhảy qua đây, thằng nhảy qua đây, thằng ui rồi ôi, kinh nha. Ui bắn chết rồi, tí nữa mày ăn cận chiến luôn em nhá, may cho đời mày đấy. Đây rồi, thằng kia bị định, mày sẽ đến lượt không phải lo. Một phát, 2 phát, ok cận chiến luôn nhá. Các bạn thấy cận chiến bá đạo không, quá ghê gớm luôn rồi. Cận chiến kinh khủng này, tuyệt chủng zombie rồi. Sau này mình chơi dầu dãi nhỉ. Nào. Ôi giời, là bắn chết rồi, mạnh quá, không làm gì được các bạn ạ, quá mạnh. Đồ mất thanh rồi đấy, khó chịu đấy, mất thanh thì khó chịu đấy. Mày dồn được không, mà dồn. Đây vai thật đấy, tí nữa mình cho clear tên luôn nhá. Vừa rất là phê các bạn ạ, các bạn thấy là cận chiến rất là phê, hơn 5-6 cận chiến một hiệp rồi đấy, thích khủng. Ghi gớm quá. Phê rồi, đúng rồi, đừng làm giom. Chiến nhỉ, bình tĩnh cận chiến các bạn ạ, bình tĩnh thôi, chuyện gì thật bình tĩnh thôi. Biết rồi, vãi phát đấy mà ở gần là cận chiến luôn. Chạy đâu, phê snap còn này phê. 2 viên là cận chiến được rồi, 1 viên là cận chiến được rồi ấy. Ô chị em rồi, phát này ngu học rồi. Tí nữa dẹo nhá, may đời mình đấy. Mua cận chiến không đấy, thế này là mua cận chiến rồi. Nào qua đây, vãi hàng,
Đậu phộng bót bóc lốp này khó chịu, rất là khó chịu luôn. Thôi rồi, coi như bỏ qua một phát cận chiến vậy. Sao? Còn rất nhiều hiệp cơ mà. Mình chơi hiệp thứ 13 luôn nhá. Đồ bắn kinh nè. Ta cõng chúng mày lên luôn ở đấy, lên đi. Đấy, lên đi. Lên hấp riêng của nó đi. Mấy con gà này, thẩm du. Mày không lên tao lên. Nha, ok. Chúng mày không lên tao lên. Đủ. DR1 bắn kinh nhé. Còn nó ở trên luôn rồi. Ok, thắng luôn. Nhà bên cạnh nhà mình nó đang xây nhà nên là tiếng máy móc nó hơi to, các bạn thông cảm. Nếu nó lọt vào video thì các bạn thông cảm nhá. Chúng ta tiếp tục thôi. Nay đầu cô có chiến phê vai chứ mà thấy chơi phê như này. Ai đi. Bị là bắn chết mình chậm quá, mình snap chậm quá. Ngu người, có chiến không? Và ai không biết có chiến hay không nên là chần chừ. Đây. Sau lưng đây. Sau lưng em ơi. Sau lưng em ơi, sau lưng em ơi. Sau lưng em ơi. Ý kiến gì? Ý kiến gì? Ý kiến gì? Đây, nó qua đây rồi. Và ai thì bóng vào lốp mình nhá. Bót nháy kìa. Bót nháy kìa. Đừng. Ôi giỏi ôi. Vai thật nó lùi ra là mình húi hết cả đà rồi. Ôi thắng luôn rồi. Cào kinh nhé. Bạn đấy đang tính cận chiến thêm ấy, nhưng mà nó lùi hết ra rồi. Tí nữa thì cho đi hết luôn. Ok, chúng ta đến hiệp thứ 8 nào. Ôi này thừa lấy tốt rồi. Vào hiệp thứ 4, 5, 6 nó lấy tốt rồi. Cận chiến luôn. Vai tí nữa cận chiến luôn. Ôi đây. Con ạ. Bom để làm gì? Bom để làm gì? Chết có thằng không chết à? Hồi sinh. Biết ngay mà. Bọn này hồi sinh vớ vẩn lắm. Mình đi lúc nào không biết đâu. Ôi, cái sọt luôn. Quá mạnh. Từ từ thôi. Thằng nào? Thằng đủ. Vãi hàng. Sao nó toàn bô mình mà nó giết ấy nhỉ? Ngu người thật đấy. Quá là ngu người luôn rồi. Sao cứ chơi đi. Xoắn làm cái gì? Xoắn xít làm cái gì? Đó thì mình thừa sức lấy được nhưng mà chưa muốn lấy đâu. Đủ. Làm rôm rồi. Chắc cận chiến nhiều quá làm rôm bay rồi. Nào, một thằng chết. Đủ, mày nhảy mít kia. Hai thằng chết. Này. Thẩm du à. Bắn mạnh vào. Đúng rồi, bắn mạnh vào. Thẩm du à. Thằng nào nữa? Làm bắn mình giết luôn. Rồi trong chuồng được đi. Cho trong chuồng dẹo ra. Nào, thấy là anh sử dụng kỹ năng mình và làm bọn nó siêu sợ nào. Dẹo. Ồ thì thắng luôn. Các bạn thấy hay không? Bully rất là phê. Đấy top rồi. Mình muốn lấy top lúc nào cũng được, mình muốn nhường nó top lúc nào cũng được. Thích thì lấy, không thích lấy thôi. Tại vì chế độ zombie này không cần lắm. Zombie rất là yếu nên là chơi vui. Nhưng mà thằng nào zombie hơi khổ. Nói thật một câu như thế. Làm boss còn mệt hơn. Tí nữa có chiến boss. Đây mình sẽ đằng sau mình có chiến với thằng này. Đằng sau có chiến với thằng này. Đấy, ok luôn. Đồ mày bình tĩnh thôi. Nhưng phát nào mình đi cận chiến này zombie tuyệt chủng rồi. Ván nào thấy rất là ít zombie nhá. Và ai mít. Khó nhằn này. Có thằng chết rồi đấy. Nhưng mà chưa thấy em nào có cái mặt ở đây. Và ai trước kịp đi tới đã chết rồi. Cánh mèn được. Kìa. Đùa tao. Đây. Chết nào. Chết. Ok còn chiến luôn. Ngon luôn. Thằng này muốn chết rồi. Mày liều quá rồi em ạ. Ôi. Mình liều quá chứ phải nó liều. Chết luôn. Diablo à. Thời đại nào rồi có dùng Diablo em.
Thời đại bây giờ là của của Diablo. Nói lỡ mồm. Nhầm mình liên tưởng Diablo thành khẩu mấy khẩu súng GP ấy, khẩu AWM GP ấy. Nhìn màu dạng dạng thế thì mình liên tưởng nhầm. Đầu óc cũng vẩn thật đấy. À, ván này lại có hero à? Bị hấp diêm rồi. Hero này chỉ bị hấp diêm thôi. Hero này. Hero cái gì? Định bá đạo chế độ zombie không có đâu. Riêng zombie một mình cân được hero ấy. Nếu nó cầm kiếm, cầm súng thì hơi khó nhằn một chút, tại vì zombie không được tăng tốc độ đi nhanh. Lại làm zombie, từ từ. Để bắn vừa vừa đây, có chiến này. Đây. Giỏi ơi, mất hàng của anh rồi. Đủ. Ủa, manh động thế. Quá manh động. Ăn hàng đã. Đây. Chăm thế cũng chết. Chăm thế cũng chết. Chăm thế cũng chết à? Ôi, tí nữa dẹo nhá. Nguy hiểm thật đấy. Chết luôn. Quá mạnh so với yêu cầu của đầu bài. Đưa ra là bắn zombie vừa thôi nhưng mà nó quá mạnh. Nào. Kinh công khổ thế bị nó hành rồi. Ui giời, chết luôn rồi. Bị cận chiến rồi. Bóng ma rồi bài thường. Nhanh rồi. Đừng, đúng rồi. Phát. Chết luôn à? Được rồi, không sao. Cận chiến là ok các bạn nhá. Đủ phộng mấy thằng này. Trời đấy, làm hero đấy. Cái tội chúng mày ngu không để tao uni vào lòng đấy. Sao được nhiều cận chiến là phê rồi. Không sao. Ui ôi, mít rồi. Xem nhảy lên không? Xem chạy đâu? Không sao. Á đủ chạy kính nhé. Từ mình đợi kỹ năng. Không sao. Ui ôi, mít rồi. Nào, pha này chết chắc. Mày chết chắc em ạ. Vãi đạn. Mình chết chứ không phải nó chết. Thốn. Đến tận rốn. Rất là nhiều cận chiến là thực hiện. Nhất là hẹp đầu cận chiến gần như tuyệt chủng luôn nhá. Quá phê pha. Quá pha phê. Tiếp tục hẹp thứ 12. Nên quay hẹp thứ 13 luôn nhỉ. Chưa biết nên quay hẹp thứ bao nhiêu. Một init phát đấy lỗi. Và ai làm zombie rồi. Này phải quay hẹp 13 rồi. Nếu hẹp 13 làm zombie nữa thì mình nghỉ luôn. Đậu phộng mày, bot này. Đủ, cẩn thận nó còn chiến cho đấy. Không thể đùa được mấy thanh niên đâu. Không chơi đùa được đâu. Thanh niên bây giờ giới trẻ nó manh động lắm. Thằng nào đi cận chiến hết là rất là nguy hiểm. Tính mạng của từng đứa một. Các bạn hiểu không? Tại mấy thằng này chưa luồng đấy. Ui giời, tao buni cho mà xem đây này. Đứng vào đấy là bắn chết à. Ngu học. Đấy, để tao buni vào cho phải hay không? Ôi rồi. Khoai rồi. Vãi, đua mau thì ghê rồi. Nó đến sát mặt nó bắn chết. Sát mặt nó bắn chết chưa kịp cào luôn. Dẹo nha em nhá. Dẹo nha. Đứng im mà. Đấy, một mình cân hero luôn. Thực ra nói cân cho nó oai thôi, thực ra là móc lốp. Dẹo nha. Ui rồi. Tí nữa thì cần tiếp con nữa. Rồi. Làm hiệp thứ 13 luôn. Buni phế phết nhỉ. Buni hay đấy. Đây người ta gọi là Buni xoáy tròn. Có thằng hành zombie này. Không có thằng nào. Chỉ bot. Vai thật. Chưa kịp rút cái nanh độc ra. Đang quay.
Manh động he. Boss là của anh, chúng mày tuổi gì rồi ăn? Gì, anh phải ăn boss. Đây này. Nhìn học tập cái này, đấy, học tập đây. Chạy rồi, chạy hết rồi. Đây. Thằng này chết chắc rồi. Đừng để nó giết được, thằng ngu. Người. Ôi, kinh he. Đậu phộng mà trốn tao. Đậu phộng chúng mày. Á đù, lại chết rồi. Tự nhiên nó ghê gớm quá. Không làm ăn gì được. Ui giời ơi. Phát đấy có hết máu rồi, mình biến thành zombie thường làm gì nhỉ? Rồi chế độ mới thành chuồng này. Cút ra, giời ơi. Giời ơi là giời ạ. Giời ơi là giời ạ. Bắn tao. Ôi. Mẹ nó vẫn bắn được thốn như lại. 2 lần rồi. Được, mấy thằng này giỏi. Rất giỏi. Xem là chúng mày giỏi đến mức nào. Tao xem là chúng mày giỏi tới mức nào. Này khả năng ăn được nó nhưng mình không đi lên được rồi. Bắn này, lách cái gì. Một thằng của này có gì biến hero ở đây rồi đều. Có mấy con hàng chỉ biến rồi. Nào anh em lên đây, tao cõng lên nào. Anh em lên luôn đúng không? Lên luôn. Giết luôn. Lên đây. Ui trời ơi, bọn này ngu. Cái này giết tao à? Đấy, bọn này cút ra. Không phải nhảy, vẫn là cố đứng đấy cơ. Ngu học. Không biết thì cút ra. Ăn cơm mèo thích nói leo các cụ. Đấy. Mấy thằng này tao nhảy cho. Ồ, đậu phộng. Ồ, đến thế này quỳ rồi. Đến quỳ rồi. Ô, đấy lại mít rồi. Vâng, hết giờ. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem clip của mình. Chào các bạn. Chăm thấy không chết. Chăm thấy không chết. Chăm thấy không chết à? Ôi. Tí nữa dẹo nhá. Nguy hiểm thật đấy. Chết luôn. Quá mạnh so với yêu cầu của đầu bài. Đưa ra là bắn zombie vừa thôi nhưng mà nó quá mạnh. Nào. Kinh công khổ thế bị nó hành rồi. Ui giời, chết luôn rồi. Bị cận chiến rồi. Bóng ma rồi bài thường. Nhanh rồi. Đừng, đúng rồi. Phát. Chết luôn à? Được rồi, không sao. Cận chiến là ok các bạn nhá. Đủ phộng mấy thằng này. Trời đấy, làm hero đấy. Cái tội chúng mày ngu không để tao uni vào lòng đấy. Sao được nhiều cận chiến là phê rồi. Không sao. Ui ôi, mít rồi. Xem nhảy lên không? Xem chạy đâu. Không sao. Á đủ chạy kính nhé. Từ mình đợi kỹ năng à. Không sao. Ui ôi, mít rồi. Nào, pha này chết chắc. Mày chết chắc em ạ. Vãi đạn. Mình chết chứ không phải nó chết. Thốn. Đến tận rốn. Rất là nhiều cận chiến là thực hiện. Nhất là hẹp đầu cận chiến gần như tuyệt chủng luôn nhá. Quá phê pha. Quá pha phê. Tiếp tục hẹp thứ 12. Nên quay hẹp thứ 13 luôn không nhỉ? Chưa biết nên quay hẹp thứ bao nhiêu. Một init phát đấy lỗi. Và ai làm zombie rồi. Này phải quay hẹp 13 rồi. Nếu hẹp 13 làm zombie nữa thì mình nghỉ luôn đấy. Đậu phộng mày, boss này. Á đủ, cẩn thận nó còn chiến cho đấy. Không thể đùa được mấy thanh niên đâu. Không chơi đùa được đâu. Thanh niên bây giờ giới trẻ nó manh động lắm. Thằng nào đi cận chiến. Hết là rất là nguy hiểm. Tính mạng của từng đứa một. Các bạn hiểu không? Đợi mấy thằng này chưa luồng đấy. Ui giời, tao buni cho mà xem đây này. Đứng vào đấy là bắn chết à. Ngu học. Đấy, để tao buni vào cho phải hay không? Ôi rồi. Khoai rồi. Vãi đua mau. Đua mau thì ghê rồi. Nó đến sát mặt nó bắn chết. Sát mặt nó là bắn chết chưa kịp cào luôn. Dẹo nha em nhá. Dẹo nha. Đứng đi.
Rồi ok, vâng chưa đó. Rồi ok, vâng chưa đó các bạn, mình là Long. Và trong clip này thì mình sẽ làm về AVKM Gold, Python Gold và nhanh độc Gold nhá. Không một xe Gold luôn đấy, quá là mạnh, có cả lựu đạn vàng luôn này, đúng là full set Gold rồi. Hôm nay mình chơi chế độ zombie nhá. Láo à, cận chiến luôn giờ. Hôm nay mình chơi quyết định đi cận chiến đấy nhá, chứ không nhân nhượng gì đâu. Đây rồi, một thằng đấy các bạn thấy không, mình đã bảo đi cận chiến là mình cho chúng nó có zombie nó no đòn luôn. Chế độ zombie rất là yếu. Đây đây, đấy hai cận chiến rồi, ngon luôn nhá, hết trận luôn, phì vãi. Ngày ngày quay 456 clip này, bình luận khá là cổ các bạn. Mình toàn quay trước clip phải up lên thôi, chứ không để quay ấy. Tung quả mìn mù đây xem nào, quả lựu đạn nào. Đủ mày, đủ mày. Rồi nháy rồi, lại nháy rồi. Ui bị cận chiến rồi, đậu phộng cứ mất hàng rồi. Thằng này nguy hiểm thật đấy. Láo à em, bao nhiêu cận chiến rồi, 3 cận chiến rồi nhá, rất là phê luôn chế độ zombie. Rất đi chơi chế độ này mà đi cận chiến nhá. Đây là nhấp nháy kìa, vãi thằng ngu người. Qua đây chết luôn, còn gì nữa. Python Gold đấy em ạ. Em không biết xe Gold này nó rất là nguy hiểm mà. Chết luôn. Top này, qua đây là top kia, xuống cận chiến luôn. Xoắn xít làm gì đâu, cận chiến luôn đấy các bạn thấy không, quá ghê gớm, kinh khủng. Mình quyết định chơi chế độ zombie cận chiến hay đấy, còn bá đạo hơn cả chú quỷ cơ. Nó đi cận chiến thoải mái đấy. 5 kill. Đủ mày, bot quốc gia, đúng rồi, xuống đấy bắt nó đi em. Yeah, đúng rồi, bắt nó đi. Ôi hết đạn rồi à, 15 viên hết đạn này. Một phát, 2 phát, ui chết luôn à, mạnh hết. Bắn thằng này 2 viên và xuống cận chiến. Ui ôi, mấy thằng này yếu gì lý thế nhỉ, bắn 2 viên chết đến này. Đây top rồi, mình muốn lấy top lúc nào cũng được, mình muốn nhường nó top lúc nào cũng được, thích thì lấy, không thích lấy thôi. Tại vì chế độ zombie này không cần lắm, zombie rất là yếu nên là chơi vui. Nhưng mà thằng nào zombie hơi khổ, nói thật một câu như thế. Làm boss còn mệt hơn, tí là cận chiến boss. Đây mình sẽ đằng sau mình cận chiến với thằng này, đằng sau cận chiến với thằng này đấy, ok luôn. Đồ mày bình tĩnh thôi. Nhưng phát nào mình đi cận chiến này zombie tuyệt chủng rồi, phát nào thấy rất là ít zombie nhá. Và ai mít khó nhằn này, thằng chết rồi đấy, nhưng mà chưa thấy em nào có cái mặt ở đây. Và ai trước kịp đi tới đã chết rồi, cánh mèn được kìa, đùa tao. Đây. Chết nào, chết. Ok cận chiến luôn, ngon luôn. Thằng này muốn chết rồi, mày liều quá rồi em ạ. Ôi mình liều quá chứ phải nó liều. Chết luôn. Diablo à, thời đại nào rồi có dùng Diablo em, thời đại bây giờ là của của Diablo. Nói lỡ mồm, mình liên tưởng Diablo thành khẩu, mấy khẩu súng GP ấy, khẩu AVKM GP ấy. Nhìn màu dạng thế nhưng mình liên tưởng nhầm. Đầu óc cũng vẩn thật đấy. À ván này lại có hero à, bị hấp diêm rồi. Hero này chỉ bị hấp diêm thôi. Hero này, hero cái gì, định bá đạo chế độ zombie không có đâu.
riêng zombie một mình cần được hero ấy. Nếu nó cầm kiếm cầm súng thì hơi khó nhằn một chút, tại vì zombie không được tăng tốc độ đi nhanh. Lại làm zombie, lại làm zombie. Từ từ để bắn vừa vừa đây cả chiến này. Đây giỏi ơi, mất hàng của anh rồi. Đủ. Ủa, manh động thế, quá manh động. Đấy. Ăn hàng đã. Đây nhảy qua đây Lan nhảy qua đây Lan. Ủa úi rồi ôi, kinh nha. Ui bắn chết rồi, tí nữa là mày ăn cả chiến luôn em nhá, may cho đời mày đấy. Đây rồi thằng cái bình định, mày sẽ đến lượt không phải lo. 1 phát 2 phát, ok cận chiến luôn nhá. Các bạn thấy cận chiến bá đạo không, quá ghê gớm luôn rồi. Cận chiến kinh khủng này, tuyệt chủng zombie rồi. Sau này mình chơi dầu dãi nhỉ. Nào. Ôi giời, là bắn chết rồi, mạnh quá, không làm gì được các bạn ạ, quá mạnh. Đồ mất thanh rồi đấy, khó chịu đấy, mất thanh thì khó chịu đấy. Mày dồn được không mà dồn. Đây vai thật đấy, tí nữa mình cho clear tên luôn nhá. Vừa rất là phê các bạn ạ, các bạn thấy là cận chiến rất là phê, hơn 5-6 cận chiến môn hiệp rồi đấy, thích khủng. Thì gớm quá. Phê rồi. Đúng mà đừng làm giom. Chiến này. Bình tĩnh cận chiến các bạn ạ. Bình tĩnh thôi. Chuyện gì thật bình tĩnh thôi. Biết rồi. Phải. Đấy mà ở gần là cận chiến luôn. Chạy đâu. Phê, snap con này phê. 2 viên là cận chiến được rồi. 1 viên là cận chiến được rồi ấy. Ô chia em rồi. Phát này ngu học rồi. Tí nữa dẹo nhá. May đời mình đấy. Mua cận chiến không? Đấy. Thế này là mua cận chiến rồi. Nào qua đây. Và ai hàng đậu phộng bót bóc lốp này, khó chịu, rất là khó chịu luôn. Thôi rồi, coi như bỏ qua một phát cận chiến vậy. Sao? Còn rất nhiều hiệp cơ mà. Mình chơi hiệp thứ 13 luôn nhá. Đồ bắn kinh nè. Ta cõng chúng mày lên luôn ở đấy, lên đi. Lên hấp riêng của nó đi. Mấy con gà này thẩm du. Mày không lên tao lên. Nha, ok. Chúng mày không lên tao lên. Đủ. DR1 bắn kinh nhé. Còn nó đều trên luôn rồi. Ok, thắng luôn. Nhà bên cạnh nhà mình nó đang xây nhà nên là tiếng máy móc nó hơi to, các bạn thông cảm. Nếu nó lọt vào video thì các bạn thông cảm nhá. Các bạn tiếp tục thôi. Nay đầu cô có chiến phê vai, chứ mà thấy chơi phê như này. Ai đi là bắn chết mình, chậm quá, mình snap chậm quá. Ngu người, có chiến không? Và ai không biết có chiến hay không nên là chần chừ. Đây. Sau lưng đây. Sau lưng em ơi. Ý kiến gì? Đây, nó qua đây rồi. Và ai thì bóng vào lốp mình nhá. Bót nháy kìa. Đừng. Ôi giỏi ôi. Vai thật nó lùi ra là mình húi hết cả đà rồi. Ôi thắng luôn rồi. Cào kinh nhé. Mặt đấy đang tính cận chiến thêm ấy, nhưng mà nó lùi hết ra rồi. Tí nữa thì cho đi hết luôn. Ok, chúng ta đến hiệp thứ 8 nào. Ôi này thừa lấy tốt rồi. Vào hiệp thứ 4, 5, 6 mà lấy tốt rồi. Cận chiến luôn. Vai tí nữa cận chiến luôn. Ôi đây. Con ạ. Bom để làm gì? Chứ có thằng không chết à?
Hồi sinh biết ngay mà. Hồi sinh, bọn này hồi sinh vớ vẩn lắm, mình đi lúc nào không biết đâu. Ôi cái sọt luôn, quá mạnh. Ôi từ từ thôi. Thằng nào, thằng đủ vãi hàng. Sao nó toàn bô mình mà nó có giết ấy nhỉ, ngu người thật đấy, quá là ngu người luôn rồi. Sao cứ chơi đi, xoắn làm cái gì, xoắn xít làm cái gì. Đó thì mình thừa sức lấy được nhưng mà chưa muốn lấy đâu. Đủ làm rôn rồi, chắc cận chiến nhiều quá làm rôn bay rồi. Nào, một thằng chết. Đủ mày nhảy mít kia. Hai thằng chết. Này, thẩm du à. Bắn mạnh vào. Đúng rồi, bắn mạnh vào. Thẩm du à. Thằng nào nữa? Thằng nào bắn mình giết luôn. Rồi trong chuồng được đi. Cho trong chuồng dẹo ra. Nào, thấy là anh sử dụng kỹ năng mình và làm bọn nó khiếp sợ nào. Dẹo. Ồ thế thắng luôn. Các bạn thấy hay không? Bully rất là phê. Đấy to.